Rồi, xin chào mọi người. Cái video tiếp theo này là mình sẽ đi qua một vài những cặp tiền trong tuần tới. Thực ra thì phân tích theo plan tuần, nhưng mà thường ấy là thứ hai nó sẽ rất là khó để bắt theo đúng theo plan được. Đây cũng không phải là cái lời khuyên đầu tư cũng như cái lời khuyên để mọi người vào lệnh tại cái khu vực đấy. Đây chỉ là một cái góc nhìn để cho mọi người biết được là cái phong cách với cái phong cách đánh như này thì mọi người setup một cái lệnh sẽ như thế nào. Đó, chứ không phải là mục đích là gì, không phải mục đích là đưa kèo, được chưa? Ok, thì mình sẽ có vài con. Hiện tại thì những cái plan của mình thì mình đã đưa cho mọi người cùng xem rồi. Đó, mọi người có thể là cùng cùng xem ở trên cái cộng đồng của mình. Đấy, có một vài những cái thiết lập như vậy. Ok, thì mình sẽ đi vào chi tiết. Đầu tiên, mình sẽ xem một con vàng. Con vàng thì hiện tại ở khung lớn, kể cả khung D. Thì sao? Mình thấy là con vàng nó đang tăng lên và nó trong cái tuần trước này là nó đang trong một cái kênh. Hiện tại nó vẫn đang trong cái kênh. Đó, đang trong cái kênh. Thì mình sẽ tìm mình sẽ đặt ra tiểu thuyết là gì? Con vàng nó sẽ phá kênh trên và đi xuống, thì phá kênh trên thì nó sẽ chạm vào những cái vùng bay nào, hoặc là phá kênh dưới thì nó sẽ có những cái vùng bay nào để đỡ con vàng nó bật lên. Thì ví dụ như ở đây mình đang thấy là nó đang đi trong một cái kênh song song. Ok, vàng nó đang đi trong một cái kênh. Rồi, thì mình sẽ xem bên trên nó xem nó có cái gì. Hiện tại thì con vàng mình có một cái đỉnh gần nhất ở đây, một cái swing gần nhất ở đây ở cái mức 1786, 1878, 1878, và nó xuống. Nhưng mà vấn đề là gì? Cái swing này nó không thực sự mạnh bằng cái việc là nó không thể hiện cho cái sự phá vỡ cấu trúc. Không thể hiện được cái sự phá vỡ cấu trúc ngay từ cái swing này. Nếu mà cái swing này mà nó sập ngay từ đây cơ, từ đây nó đóng đến xuống cơ, thì ok, nó sẽ là một cái swing tốt. Thì cái vùng này mình sẽ không ưu tiên mà mình sẽ tìm những vùng cao hơn. Đấy, thì vùng cao hơn thì mình có những cái vùng nhỏ hơn ở bên trong như này. Những cái vùng nhỏ hơn bên trong như này, hoặc là gì ở những cái swing tiếp theo như này. Thì đây là cái view ở H4, view ở khung D thì mình sẽ nhìn như vậy. Đó, thì mình sẽ về những khung bé hơn để mình refine những cái POI của mình. Có thể là về H4 chẳng hạn. Ok, H4 thì ở đây mình có cái gì? Ví dụ như cái swing này mình đưa cho nó một cái lý do, đó là gì? Nó không giữ được giá. Nó không giữ được giá đi, và nó sẽ xuyên qua thì nó sẽ tiếp cận đến đâu, đúng không? Thì đầu tiên là cái vùng ở đâu? Cái vùng ở 1786, 1886. Thì hiện tại là mình đang thấy là gì? Nó đang phản ứng tại một cái vùng D2S, một cái vùng D2S bằng cái việc là gì? Giá nó về nó chạm vào vùng cầu bật lên, nhưng vấn đề là không tạo ở mức cao hơn và sập xuyên qua này. Đấy, thì đây sẽ là gì? Ở cái vùng cung mới của mình, và mình sẽ thiết lập một cái lệnh chờ ở trên này, ở vùng từ 81 đến 1892. Đó, đây là một cái POI đầu tiên của mình mà mình sẽ ngắm tới, nó rơi vào tầm 13 giá. Thì cái này mọi người có thể refine tiếp về những cái vùng bé hơn, có thể là về H1, về M15. Cái này là tùy. Còn đây là plan tuần nên mình cứ lấy những cái view to như này. Rồi, nếu mà cái vùng này nó xuyên qua nữa thì sao? Ý là nó bị thủng nữa thì sao? Thì mình lại tìm tiếp về bên trên nó xem nó có cái gì không. Ví dụ như mình sử dụng cái bay này. Thì mình sẽ xét là gì? Ok, cái bay này thì sao? Trước đó nó có quét thanh khoản hay không? Rồi là gì? Nó có phá vỡ cấu trúc hay không? Thì như ở đây là nó không có phá vỡ cấu trúc, mà nó chỉ chạm vào cái vùng cầu của mình thôi. Nó cũng không cho mình chóc luôn, đúng không? Nên là mình sell ở đây thì có thể là nó khá là risk. Tất nhiên là không lại trừ cái trường hợp là nó không phản ứng. Vấn đề là nó hơi risk so với mình, nó hơi risk. Đó. Rồi, nếu mà vùng này risk mà mình không dùng thì mình dùng vùng nào nữa? Lại đi tiếp lên cao hơn. Mình có cái gì? Mình có ở đây là một cái mức swing tại cái khu vực 1915, 1909 hoặc 1910, 1920. Đó, trước đó mình cũng thấy là gì? Giá nó đã quét thanh khoản ở cái đỉnh trước đó rồi. Thứ hai nữa là gì? Nó cho mình một cái sự phá vỡ cấu trúc, đúng không? Thì đây sẽ là một cái vùng base tiếp theo. Và cái nhịp đầu tiên này, nó test, nhưng vấn đề là gì? Nó test nhưng mà nó không chạm vào POI của mình. Nó mới chỉ vừa mới chớm thôi chứ nó không đi vào POI của mình, thì cái vùng này vẫn còn nguyên vẹn để mình có thể sử dụng. Đó. Thì đây sẽ là hai cái khu vực để mình là gì? Setup những cái lệnh chờ. Nếu mà con vàng sang tuần nó có phi lên. Đó. Và hiện tại là nó đang trong một kênh, như này. Thì thường ấy, nó sẽ có những ý định gì? Đầu tiên là gì? Để nó tăng lên thì nó cần pullback. Thì pullback về đâu?
Thì đầu tiên mình nhìn ở đây ấy, mình đã có là gì, một cái đoạn phá vỡ cấu trúc ở đây, bằng việc mình có một cái POI ở đây chẳng hạn, một cái POI ở đây, đúng chưa, một cái POI ở đây. Rồi thì với cái POI này thì trước đó mình đã thấy là gì, nó đã quét ITM rồi, nó đã quét Inducement rồi, hay là một cái chốc giả rồi nó phi lên, đúng không? Thì mình muốn sell dài chẳng hạn thì nó bắt buộc nó phải phá qua cái đáy mới này, đi làm một cái chốc mới, chốc của cái đỉnh cao hơn, thì bắt đầu mình mới thiết lập một cái sell dài được. Còn hiện tại là gì, nó vẫn đang trong chân tăng, nó vẫn đang trong cái kênh, thì mình sẽ tìm những khu vực để thuận lợi cho cái việc là nó sẽ phản ứng tăng lên. Ví dụ như nó quét giả tiếp đi, nó xuống, ok, nó đi xuống, nó lại chốc giả một lần nữa, để nó tiếp cận đến cái bay này, nó bật lên. Thì khi mà ai mà sell ở trên này thì sao, thủng để nó tiếp cận đến những cái vùng bên trên này nó mới xuống, được chưa? Đó, thì đây sẽ là một cái vùng đầu tiên là mình có thể là mong đợi giá nó hồi về, thì ví dụ như nó hồi về chẳng hạn, hồi về ở trên này thì mình sell xuống mình cũng được 40 giá rồi, khá là xa, khá là nhiều so với một cái plan đấy, khá là nhiều. Đó, thì đây là một cái vùng đầu tiên. Còn khi mà nó tiếp cận đến cái vùng trên này, hai cái vùng trên này thì TB có thể là về đến đâu, thì mình đã đi check xem là ok, ở H4 nó còn những cái vùng cung cầu nào, những cái vùng cầu nào mà chưa bị giảm thiểu. Mình sẽ xét những cái vùng mà chưa bị giảm thiểu thì mình sẽ làm TB của mình. Thì đây trên này thì nó không phá vỡ cấu trúc bằng cái việc cái dâu rất là to thì mình sẽ không lấy, mình sẽ tìm những cái vùng khác, nghĩa là nó gây ra cái sự phá vỡ cấu trúc nó đúng nghĩa thì mình sẽ dùng. Ví dụ như ở đây mình có một vùng ở đây nó cũng phá vỡ cấu trúc, nhưng mà gì, cái POI đây nó đã giảm thiểu rồi, ý là nó đã chạm này. Ví dụ như một vùng cung ở đây, một vùng cầu ở đây thì sao, giá nó đã giảm thiểu rồi. Đấy, thì mình sẽ tìm những vùng sâu hơn. Thì đây cũng là một vùng mà nó phá vỡ cấu trúc, nó BOS các thứ, đúng không? Rồi trước đó thì sao, từ cái đáy này đi mình có một cái vùng cầu đi, ok, thì giá là sao, nó cũng đã miti về, chỉ còn lại cái vùng này với vùng 1756 này là chưa miti thôi. Đấy thì ok, mình có thể là TB về cái vùng 1756 này, hoặc là sâu hơn thì ở đây là mình có là gì, mình có một cái swing. Và cái POI này là gây ra lực phá cái swing đấy. Đó, đây là một cái vùng D2S. Đó, thì đây sẽ là cái mốc tiếp theo của mình, Đó. Hơn nữa là gì, ví dụ như đây là mình một cái đỉnh mới, đúng không? Thì mình sẽ đo cái premium discount ra, để xem là ok, khu vực nào có thể là mua được. Nếu mà ở đây nó 0.5 thì nó thiên về cái sự thanh khoản đi chẳng hạn, thì mình muốn an toàn hơn thì mình sẽ rời về những cái vùng bên dưới, với là từ 0.5 đổ về, đây là cái vùng discount của mình ấy. Thì mình sẽ có những khu vực như nào, ví dụ như khu vực ở 1670, 1670, hoặc là sâu hơn là gì, sâu hơn là những cái vùng bên dưới này, như là 1623 chẳng hạn. Nhưng mà ngắn trước mắt thì ok, mình cứ đợi nó về những cái vùng ví dụ như 1820 hoặc là 1756 đã. Nó đã đi khá là xa rồi, nếu mà như thế thì nó đã khá là xa rồi. Và nếu mà kèo nó có chạy đi chăng nữa thì mình cũng đủ cuối năm để mà nghỉ ngơi rồi. Đó. Thì đây là một cái view của con vàng. View nhanh là như vậy. Ok. Tiếp theo mình sẽ đi đến GU. GU thì như hôm thứ 6 long farm, đó là gì? Mình đã có thiết lập xong một cái kèo, ý là từ dưới này bay lên rồi, đúng không? Là mọi người đã khớp được cái lệnh này rồi. Thấy chưa? Hiện tại giá đang chạy khoảng 250 pip. Đó. Thì ở đây mình thấy là gì? Ở đây nó là một cái POI đi, nhưng mà POI thì sao? Nó đã bị quét qua. Hôm trước thì mình cũng không ưu tiên là sell ở đây, cũng không sell ở đây. Đấy, và như ở đây thì non farm đã giật qua rồi, đúng không? Giật qua rồi thì nó giật qua cũng có nghĩa là một cái liquid nó vừa quét đi chẳng hạn. Thì thường liquid nó vừa quét xong, nó vừa stop hunt thì nó sẽ có nguy cơ là nó sẽ đảo chiều, nó đã xuống. Nhưng vấn đề là mình phải cần có là gì, xem là bên trên nó còn cái POI nào có thể giữ được không. Vì là nếu mà vừa stop hunt xong mà nó xuống như thế thì nó cũng khá là dễ cho mình thiết lập một cái lệnh. Ví dụ như bây giờ nó vừa quét lên ở H4 thì có thể là mình về M1 hoặc là về M5 để đợi một cái cấu trúc giảm. Khi mà có cấu trúc giảm rồi thì mình sẽ vào lệnh chẳng hạn. Ví dụ như đây nó vừa stop hunt xong, đúng không? Bắt đầu là nó cho chóc thì bắt đầu là gì, mình sell tại những cái vùng bay như này. Đấy thì hiện tại là sell nó vẫn đang chạy, thì nó vẫn đang
cho mình khoảng 2R, 2giờ, 2,5R, đúng không? Nhưng mà mình để cái kèo của mình nó tốt hơn chẳng hạn, thì mình cần là mình tìm những cái vùng bên trên nó để xem nó còn không, nó còn những cái vùng nào mà ví dụ như giá giao phiên ấy, khi mở phiên ngày mai ấy, nó giật lên ấy, thì nó sẽ giật về đến đâu, đúng không? Ok, thì trước một cái POI rất là to như này, phá vỡ cấu trúc, thì mình thấy là nó đi sideways một đoạn khá là lâu, nó đi sideways trong một cái biên độ cũng khá là rộng, đúng không? Thì mình sẽ tìm ở đây là mình có là gì, mình nhìn về bên trái thì mình có là đây là phá vỡ cấu trúc, phá vỡ cấu trúc rồi. Thì cái phá vỡ cấu trúc như này, nếu mà xét theo cấu trúc của H4 ấy, thì cái đỉnh này chưa được tính là đỉnh, mình chỉ có một cái POI đây thôi. Và cái POI này thì nó cũng đầy đủ yếu tố, đó là gì, có imbalance rồi là có quét thanh khoản, đúng chưa? Rồi thì cái nhịp đầu tiên nó lên nó quét này bằng cái việc cái dâu ngày hôm thứ tư, ngày 28 tháng 12. Đấy, thì nó đã quét, nó đã chạm vào cái POI của mình rồi. Nhưng mà mình có một cái cách, đó là gì, mình vẫn bảo mọi người nếu mà một cái POI mà giá nó lên nó tiếp cận nhưng mà không chạm đến cái vùng 50, thì sao? Vẫn còn cơ hội để sử dụng. Nếu mà ai risk thì vẫn risk được ở cái vùng H1, H4 to như này. Đó. Còn nếu ai bóp, đúng không? Mọi người bóp về khung bé hơn, ví dụ như M15 để xem là gì, ok nó có cái vùng bé hơn không. Đấy, thì khi mình bóp về M15 mình thấy là gì, ok nó đã quét thanh khoản cái đỉnh này, nó rõ ràng hơn cho mình. Đấy, và sau đó là gì, sau đó là nó cho mình chóc, được chưa? Sau đó là nó cho mình chóc. Thì cái vùng trên này nó cũng là một cái POI, và cái dâu đầu tiên này nó lên nó test này, nó cũng không chạm vào cái POI 50% của mình, thì mình vẫn xài được. Còn cái trường hợp ví dụ như đây, mình đã thấy một cái cây nến đen này, nó đã giảm thiểu này bằng việc là nó giật lên rồi, nó vun bách của cái cây trắng này, rồi nó chạm vào cái POI trên này, nó xuống. Nếu mà ai mà sợ là cái kèo M15 này nó hụt, đúng không, thì mọi người dùng nguyên cái bay H1 chứ không bóp nữa, dùng nguyên cái bay H4 không bóp nữa, thì nó cũng chỉ còn là gì vậy, nó chỉ còn lại là từ khoảng 35 pip thôi, đâu 20 30 pip, gọi là 30 pip đi. Đấy, thì nó chỉ còn 30 pip thôi, thì vẫn có thể là risk thoải mái được. 30 pip đối với một con GU thì cũng không quá là nhiều. Còn cái việc mà mọi người cố bóp SL ấy, cố bóp cho nó RR nó cao ấy, thì phải chấp nhận chứ có việc là nó mít kèo, phải chấp nhận rồi. Đó, ok. Thì đấy, mình đã có là gì, mình đã có NG. Vậy thì TB ở đâu? TB thì hiện tại là nó đã tiếp cận đến cái vùng của mình, cái POI gây ra bot của mình rồi, đúng không? Thì có thể là nó sẽ sập tiếp chẳng hạn, vì đây nó đang là một chân giảm, nó vừa xác nhận cho mình là ok một cái chân giảm. Đấy, chân giảm thì có thể xuống sâu hơn thì sâu hơn về đâu, mình sẽ xét là sâu hơn về đâu. Thì ở đây mình tiếp tục mình nhìn về bên trái, mình thấy là gì, nó phá vỡ cấu trúc rồi, thì thằng bay nào gây ra phá vỡ cấu trúc đấy, ok mình sẽ lấy cái thằng này. Rồi thì mình cũng thể là mình đo ra, ví dụ như đây là một đoạn cấu trúc của mình, đấy, một đoạn cấu trúc của mình. Rồi thì mình sẽ sử dụng Fibo Premium Discount check, thì đâu là cái khu vực dưới của mình. Thì đây, cái bay này nó nằm ở trong cái khu vực 0.756 cũng như là 0.71, đó là khu vực dưới 50. Cứ dưới 50 là mình sẽ tìm những cái vùng mà có thể là bay được lên. Đấy, thì đây sẽ là một cái vùng TB dài của mình. Nếu mà có thể thì GU mình sẽ thiên về cái việc là nó giật lên đây rồi nó xuống. Đấy, như thế thì nó sẽ nó hợp lý hơn so với cái xu hướng hiện tại. Còn mình có dự phòng tất cả những cái bay ở trên rồi, thì có thể là gì, ở đây nó bóp một lần, đến đoạn dưới này thì nó bóp lần hai, lần hai trong đoạn này thì nó sideways khá là lâu, thì có thể nó sẽ giật qua cái khu vực sideways này để tiếp cận đến những cái vùng trên này nó mới xuống chẳng hạn. Đấy, lên là gì, cái kèo hiện tại thì mình như vậy. Còn khi thị trường nó chạy rồi thì mình sẽ tùy biến theo cái chạc nó chạy như nào. Đấy, chứ không phải là cứ giữ khăng khăng một cái plan như này mà theo cả tuần hay cả tháng được. Đó, mình phải linh hoạt hơn trong cái việc là xác định vùng nào có thể buy hoặc vùng nào có thể sell, được chưa? Đây thì đây là con GU. Tiếp theo là EU. EU hôm trước là mình như tuần trước ấy, là mình là đợi nó ở cái vùng 1.05263 này. Nhưng vấn đề là không bắt được, ý là bắt limit nhưng mà bị SL. Dâu nó giật xuống nó quét SL. Đấy, quét SL nhưng mà buy được ở tại những khung nhỏ hơn rồi. Ý là cứ khi SH xong là mọi người sẽ gì? Sẽ bắt lại. Đấy, đây.
Kèo này là cũng có ở trong cái cộng đồng của mình. Đó là gì? Cứ khi SH xong thì mọi người sẽ đợi cấu trúc và đánh theo cái cấu trúc mới đấy là mọi người sẽ bắt được, chứ không nhất thiết là cứ phải limit rig xong là đặt SL thật xa ra để mong đợi là gì, nó vừa giật đủ SL xong nó bay lên. Như thế thì nó không ổn, nó không tốt, nó không hay, được chưa? Đó, ok. Rồi thì hôm trước giá nó đã gì, đã bay lên ở đây, bay lên bắt đầu là gì, nó tạo ra cho mình là gì, ở một cái khu vực Indu chẳng hạn, Indu và tin non farm thứ 6 ra, nó đã quét cái Indu rồi. Giá nó đã tiếp cận đến cái POI của mình này, POI gây ra bot này, POI là cái mức swing ấy, cái mức strong lao ấy. Trước đó là quét thanh khoản cho nó bật lên để lại imbalance rất là nhiều, đúng không? Đó, giá nó đã khớp cái lệnh của mình và bật lên thì hiện tại là giá nó vẫn chưa chạm vào cái POI ở trên H4 như này. Rồi nó có những cái vùng bé hơn, ví dụ như cái cây OB này, cây OB này ở trên H4. Rồi là gì, cái vùng xanh này là mình bóp lại ở M15, mình bóp thấy ở M15 nó có một cái vùng xanh này. Đấy, vùng xanh này. Và trước cái vùng xanh này thì nó cũng có là gì, cũng có là một cái nhịp tăng lên. Đấy, thì tăng lên này thì nó có thể sẽ là liquid, nó có thể nhá, có thể đấy nha. Còn tất nhiên là nó có thể là chạm vào đây, có thể là chạm vào cái OB này, rất là nhiều trường hợp. Nên là cái việc bóp là do từng người một, do cái phong cách đánh của mỗi người. Chỉ khuyên một điều là gì, bóp thì mọi người bóp để lại, ý là cứ dừng lại ở M15 cho nó chắc ăn. Còn bóp sâu quá thì đến lúc nó lại thiếu khoảng 1-2 pip rồi nó chạy thì nó gây lại tiếc, đúng không? Thì mọi người đánh SL sai ra một tí thì khối lượng đi nhỏ lại một tí cũng không sao, không vấn đề gì. Thì nếu mà con EU nó lên nó chạm vào cái POI của mình rồi nó xuống đó, thì nó xuống đến đâu, đúng không? Thì hiện tại ở đây mình thấy là một vùng nhưng mà nó vẫn chưa chạm vào cái vùng 50 của mình. Thì ok, TP đầu tiên mình cũng có thể là về đây đã, về vùng 50 của cái POI to này đã. Rồi khi mà cái POI to này nó xuyên qua, hoặc là nó quét SH qua này chẳng hạn, thì mình mới xét tiếp những cái vùng POI tiếp theo này. Ví dụ bên dưới này nó cũng là gì, nó cũng quét thanh khoản, nó cũng để lại imbalance. Như cái này thì H4 thì nó không có, nghĩa là dâu đã test hết rồi, được chưa? Thì với con EU thì mình cứ về đến vùng 50 rồi đã. Nếu mà nó xuống thì TP về đây đã. Nếu mà nó chạm 1-15 mà nó xuống đây thì cũng 200 pip, cũng khá là nhiều. Đúng rồi, một cặp tiền cũng khá là nhiều. Đấy, thì đây là cái view của con EU. Rồi, tiếp theo đó là con AU không, con UCAC. UCAC thì cũng khá là lâu rồi em ơi. Một cái setup ở trên này khá là lâu rồi, nhưng mà vấn đề là gì, giá nó không chạm tới mà nó sập, nó cắm. Đây nó cắm thì mình đã lỡ một phát ở đây. Đấy, mình đã lỡ một phát ở đây rồi. Rồi thì với UCAC thì mình thấy ở dưới này nó đang trong một cái TR, nó vẫn đang đi trong một cái TR. Nếu mà check đúng ra cấu trúc thì hiện tại thì nó đã bắt đầu là nó đảo chen và nó đang đi sideways trong một cái khung D hoặc một cái khung V kép, trong một cái TR như này. Đó, nó đang đi sideways trong cái đoạn đấy. Thì như cái mấy cái đỉnh đầu tiên này thì vô tình là nó gây ra những cái mức ngang bằng nhau, thì mình sẽ nghĩ đó là EQH. Và khi mình gặp một cái EQH thì mình sẽ tìm những cái vùng bay ở bên trên nó, thì ở đây mình cũng thấy là một vùng cái gì, nó là một vùng D2S, đó là từ cầu sang cung. Giá nó chạm vào cầu này, bật lên nhưng mà không phá vỡ được đỉnh và sập, đúng không? Thì đây sẽ là cái vùng mình sẽ đợi để mà sell. Nhưng mà giá là sao? Nó cứ sập xuống, nó lên nó lại sập xuống và nó không chạm vào cái vùng của mình, nên là mình vẫn đợi được. Khi một vùng nó chưa phản ứng thì mình vẫn có thể sử dụng được. Đó. Rồi, hôm trước non farm thì ok, giá đã sập xuống, sập khoảng 200 pip và nó tiếp gần, nó chưa chạm tới cái POI của mình. Đây là một cái POI, nếu mà ai mà họ không bóp ấy thì ok, họ đã dính rồi, đã vừa khớp lệnh buy rồi. Nhưng mà mình bóp thì nó sẽ còn lại là những cái vùng nhỏ hơn. Ví dụ như đây, thì trước đó là mình cũng thấy là nó đã quét cấu trúc này, đã quét liquid này,
xong rồi nó bật lên này, nó bật lên đúng không, thì đây sẽ là H4. Còn mọi người có thể bóp thêm về ví dụ như H1 chẳng hạn. Đấy, H1 đây. Nếu mà ai mà sợ hụt ấy, thì cứ lấy theo đúng cái order flow của nó. Đó là gì? Cái vùng này. Đúng theo order flow. Nhưng mà lấy theo order flow thì có một cái nhược điểm, đó là cái vùng nó khá là to, biên độ nó khá là to. Đấy, thì H1 không có thì về M15. M15. Đấy, M15. Ok. Thì lại bóp tiếp về. Bóp tiếp về những cái vùng bé hơn như thế này chẳng hạn. Đấy, thì đây nó có một nhịp test này, thì có thể quay đây nó sẽ là một cái pha inducement. Chẳng hạn thế. Ok chưa? Ok. Đấy, thì khi mình bóp về thì nó sẽ còn lại thế này. Đầu tiên mình không bóp thì cái bay của mình nó rơi vào tầm 45 pip. Khi bóp lại thì nó chỉ còn lại là 22 pip thôi, 23 pip thôi. Thế thì đây là một cái vùng mà cũng khá là uy tín để cho mình buy lên. Buy lên chẳng hạn. Đó, ok chưa? Rồi, cái vùng này ấy, nó cũng có, nhưng mà vấn đề là gì? Nó không trực tiếp nó gây ra bot. Nó không trực tiếp nó gây ra bot, nên là mình sẽ cân nhắc. Mình sẽ cân nhắc. Và trước đó thì cái pha quét thanh khoản này thì nó cũng không, theo mình thì nó cũng không được đẹp cho lắm. Đấy, không được đẹp cho lắm. Được chưa? Rồi. Thì đây là cái vùng mà gần nhất để mình có thể là setup bằng lệnh buy lên. Đó. Buy lên để buy lên đâu? Như hôm thứ sáu mà mình đã có là gì, một cái long farm và là giật lên, thì như H4 ở đây là mình đã cũng nhìn thấy rõ ràng là gì, nó quét một cái đỉnh nhỏ ở đây, đã quét một cái đỉnh nhỏ, sau đó là phá vỡ, như là chóc đi chẳng hạn, đúng chưa? Thì đấy, mình về những khung bé hơn là mình có thể là nhìn rõ hơn. Ví dụ như mình về H1 đấy, thì đây mình có là gì, quét thanh khoản, sau đó là gì, chóc chẳng hạn, hoặc là bot chẳng hạn, được chưa? Đấy, nếu mà bóp tiếp về thì mình sẽ có những cái vùng nhỏ hơn. Ví dụ ở đây nó chóc, nhưng mà nó không thực sự chóc bằng cái nhịp từ cái nhịp swing này, mà nó thực sự phá vỡ là ở cái vùng này cơ, ở cái vùng CP này cơ, ở cái vùng CP này cơ, đúng không? Thì nếu mà buy lên ấy thì sao? Ok, buy lên cứ TP về đến đây đã, về đến cái vùng giữa này đã, cái vùng CP này đã, cho nó an toàn. Thì lên đây thì mình cũng được 100 pip rồi, cũng không ít, 10 giá, 10 giá cũng không ít, đúng không? Nên là mọi người đánh scalp hay là đánh intraday thì như vậy cũng là một cái mức nó TP nó an toàn rồi, nó hợp lý rồi. Đó, không cần quá phải ảo tưởng về TP làm gì. Đó, thì đây là phân tích nhanh của con UCAC. Tiếp theo, UCDF. UCDF thì mình có một cái vùng POI mà mình đợi khá là lâu rồi. Trước đó là mình thấy nó đi tích lũy này, khá là lâu, đúng không? Rồi nó quét thanh khoản, nó quét cái vùng POI đấy, rồi bắt đầu là nó bật lên. Thì theo như cái cách mà mình vẫn bảo mọi người là một cái OB nó được hình thành như thế nào ấy, đó là gì? Nó tích lũy, rồi nó bật lên, hoặc là gì, quét rồi bật lên, rồi mới đi xuống và lại bật lên tiếp. Đấy, đi xuống chạm vào POI cuối cùng rồi nó bật lên tiếp, chẳng hạn đấy. Thì mình đang setup một cái kèo như vậy, nhưng mà giá thì hiện tại là nó đi khá là lâu, nó đi khoảng 3 ngày rồi, nhưng mà vẫn chưa chạm vào cái POI của mình. Đấy, thì đây vẫn là một cái POI mà mình có thể là sử dụng được. Đấy, đây là một cái POI H4. Thì những cái nhịp ví dụ nó chưa chạm này, thì mình sẽ coi đây là những cái Indu hay là những cái liquid của mình. Mình mong muốn là nó tiếp cận những cái bay này cơ. Đấy, thì đây là bay H4, mình có thể là bóp về những cái bay nhỏ hơn, ví dụ M15 để xem nó còn cái gì không, đúng không? M15 thì mình bóp, ý là mình bóp nhiều ra. Ví dụ đây nó cũng có quét thanh khoản, nó cũng cho mình chóc, nó cho mình phá vỡ chẳng hạn. Đấy, thì đây là một cái bay. Thì bay này là sao? Nó đã quay về MITI và nó đã chạm vào rồi, và nó bật lên rồi, đúng không? Nó bật lên rồi. Thì đến cái đoạn trên này nó mới bắt đầu, nó mới phá vỡ cấu trúc thực sự này. Đấy, nó mới phá vỡ cấu trúc thực sự. Đấy, thì mình sẽ, đây là cái vùng tiếp theo của mình. Tiếp theo thì mình cũng check tương tự, đó là gì? Nó có quét liquid không? Ok, có quét, đúng chưa? Quét xong là bắt đầu nó bật lên nhưng mà khá là nhẹ, nó không rõ ràng. Nên là đây cũng là một cái giai đoạn tích lũy tăng lên khá là chậm, nên là mình cứ lấy cả những cái khu vực mà không rõ ràng ấy, thì mình cứ lấy cả. Hoặc là ví dụ M15 mà nó khó nhìn thì nên H1, nên H4, chứ không nhất thiết là cứ phải bóp về M15 hoặc là bóp về M5, M1 làm cái gì cả. Cứ đẹp thì mình dùng, thì mình dừng lại, ok chưa? Đấy. Rồi, thì với UCDF
nếu mà mình đặt giả thuyết là ok, nó chạm vào cái POI của mình và nó bật lên, thì bật lên đến đâu, bật lên đến đâu, đúng không? Thì mình sẽ đi tìm những cái vùng bên trái nó. Thì bên trái nó mình có cái gì? Thứ nhất là cái vùng POI này nó đã bị xuyên qua rồi này. Trên nó thì sao, có cái vùng gì? Đoạn này thì nó không thực sự va vỡ cấu trúc, nên là cái swing này mình sẽ không lấy, mình sẽ không tính. Giống như con vàng hay là con GU EU ấy. Đấy, thì trên đó thì mình sẽ còn lại một cái vùng này. Trên này thì cả một cái order flow của nó là một cái nhịp này rất là to, đúng không? Nếu mà mình bắt theo cả một cái order flow ấy thì là nó sẽ rơi vào tầm 80 pip, 87 pip, khá là lớn. Thì mình sẽ bóp về, ví dụ như mình bóp về H1 để xem nhìn nó có rõ ràng không. Không, đúng không? Bóp tiếp về M30. Ok. M30 thì nó hiện tại là gì? Nó đang cho mình một cái nó cũng không rõ lắm, bằng cái việc là đây là cả một cái vùng cầu, đây là cả một cây thể hiện cái vùng cầu. Thì mình sẽ về M15 để cho nó rõ ràng hơn, xem mà nó có phải là ok. Đây mình có một cái vùng cầu, giá nó chạm, nó chạm vào vùng cầu, nó bật lên, nhưng mà sao không lên được tiếp mà phá vỡ. Đây là một cái D2S, đúng không? Đấy, thì ví dụ như mình bóp về đâu, về M15 thì mình sẽ có một cái POI như vậy. Còn mình cảm thấy là gì, bây M15 này nó vẫn hơi sợ thì thôi, chỉ dùng ở cái H4 thôi, chứ không về đến M15 nữa. Chỉ về đến H4 thôi, hoặc là những cái khung to hơn thôi, chứ không về M15 nữa. Được chưa? Đấy, thì trước cái POI này, trước một cái vùng to như này thì mình cũng thấy là gì, trước đó nó cũng có quét EQH, quét EQH, được chưa? Và gì, kể cả cái đỉnh bên cạnh này, cái đỉnh nhỏ bên cạnh này nó cũng bị quét. Đấy, được chưa? Thì đây sẽ là một cái vùng mà mình có thể đợi được khi mà mình buy, có nghĩa là TB của mình ấy. Đấy, TB của mình, nếu mà giá nó lên thì đây sẽ là cái TB của mình. Thì cũng dao động khoảng 200 đến 250 pip. Với một cặp tiền trong một tuần thì cũng được. Cũng được. Rồi tiếp theo Uzi thì cũng đang có một cái thiết lập, nhưng mà cái này thì rủi ro nó hơi cao. Con dầu thì hiện tại vẫn đang chạy. Đây, quét L này. Vẫn đang chạy. Và đây là một cái đỉnh thấp, một cái mức thấp, nhưng vấn đề là mức thấp ấy nó không phá vỡ được cái mức cao cuối cùng, không phá vỡ được cái đỉnh đối diện. Thì có nghĩa là gì, nó sẽ là một cái wick low, một cái đáy yếu. Mà đáy yếu thì sao, mình làm TB. Đây mình có một cái POI inducement, imbalance vẫn còn, đúng không? Thì đây sẽ là gì, cái TB của mình. Đây sẽ là cái TB của mình. Đó, ok. Rồi, đấy thì đấy là điểm qua một vài những cái con có thể trong tuần tới. Thì đây chỉ là mang tâm thức tính chất tham khảo thôi, tham khảo cái cách mình phân tích vào lệnh thôi, chứ không có ý định đó là gì kêu gọi đầu tư hoặc là đi theo plan. Ok, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn mọi người vào những video lần sau. Nếu mà có ai có ý kiến, mọi người có ý kiến gì cần bổ sung hay đóng góp thì mọi người cứ comment. Cảm ơn mọi người rất nhiều.